Tập đặc biệt của One Piece cuối cùng cũng ra rồi, nhìn trận chiến Marineford từ góc nhìn của lính hải quân mới thấy nó tàn khốc đến mức nào. Trong từng giây những kẻ mạnh nhất đối đầu, những binh lính bình thường vẫn chiến đấu, nhưng vai trò của họ lại quá nhỏ bé. Đối với Thất Vũ Hải, họ chẳng khác gì cỏ rác, có thể bị hạ gục bất cứ lúc nào, chỉ cần lơ là một chút, họ có thể bị cuốn vào năng lực của các cường giả mà mất mạng có thể là một khối dung nham, một nhát chém, hay chỉ một viên đạn pháo nhỏ cũng đủ gây nên thảm họa. Ngay cả những đô đốc mà họ xem là rất mạnh, khi đối mặt với các đội trưởng băng dâu trắng, cũng có thể không có cơ hội phản kháng. Những binh lính ấy chỉ có thể cố gắng cản bước hải tặc và tìm cách sống sót qua cuộc chiến. Ngoài Kobe tỏa sáng, vẫn có nhiều anh hùng thầm lặng cứu người trong góc khuất. Ví dụ như người đầu sứ theo lời kể, anh đã chặn một khối vật thể khổng lồ rơi xuống chiến hạm. Dù trông nghiêm nghị, anh lại là fan của Chopper, nên mỗi lần Chopper có mặt trên tàu, anh thường bỏ qua cho băng mũ rơm. Thậm chí có thể tiền thưởng của Chopper thấp như vậy cũng có phần liên quan đến anh. Sau đại chiến, người dân khắp nơi cũng tụ tập bàn luận như fan chúng ta đô đốc và tứ hoàng ai mạnh hơn, rồi không ngừng ca ngợi nhân vật mình yêu thích. Băng mũ rơm cũng có thêm vô số người hâm mộ, có người khóc vì không mua được vé concert của group, có người siêu tầm đồ liên quan đến Frankie, thậm chí có fan chỉ để được gặp Luffy mà còn phân tích chính xác điểm tập hợp. Truyền thông liên tục đưa tin về họ, khiến mọi thứ vừa mỉa mai vừa hài hước. Dù băng mũ rơm đi đến đâu cũng gây ra rắc rối, nhưng lại vô tình thúc đẩy kinh tế cho các hòn đảo. Quần đảo Sabaody sau 2 năm tái hợp đã trở thành điểm du lịch nổi tiếng, nơi vô số người tụ tập chỉ để được nhìn thấy họ. Và đó chẳng phải cũng là chúng ta sao? Tập đặc biệt kỷ niệm 25 năm One Piece thực chất chính là hình ảnh phản chiếu cuộc sống của những người hâm mộ. Đây chưa bao giờ chỉ là giấc mơ của Jim Luffy, mà là kỳ vọng của hàng trăm triệu người.